nằm buồn cắn móng chân, cắn xong rồi lại cắn móng tay, cắn móng chân. Nằm buồn cắn móng chân hả con? Kéo lên cắn đi con. Hả? Dao kéo cái giò lên cắn luôn phải không? Cắn đây. Kéo lên đi. Cười với tôi cái gì? Có bút trong cái người thích luôn hả? Chơi kỳ quá vậy? Chơi dễ sao nhau quá vậy? Dài chú. Cắn đi con, cắn chân đi. Kéo lên cắn đi. Cho mẹ con làm một bô đi. Giờ em đưa gì chú? À, giỡn luôn rồi ngoại ơi.